13절에 보면 형제들아 세상이 너희를 미워하여도 이상히 여기지 말라 이렇게 말씀하고 있습니다. Hôm nay câu 13 hỏi anh em đừng ngạc nhiên nếu thế gian hết anh em. 세상 임금 마귀 그랬습니다. Thế gian là ma quỷ. 그런데 우리는 이 세상을 두려워하면 안 된다. Thế thì chúng ta không cần sợ là thế gian. 그래서 오늘 제목이 말씀을 순종할 때 사람을 두려워 말라 제목입니다. Hôm nay chủ đề là đừng sợ người khi vâng theo lời Chúa. 지난주 암송구절은 우리가 기도할 때 천사가 동원됩니다. 히브리서 1장 14절입니다. Bài đọc tuần trước Hebrew đoạn 1 câu 14 là huy động các thiên sư. 다 같이 암송하겠습니다. 시작. 모든 천사들은 섬기는 영으로서 구원받을 상속자들을 위하여 섬기라고 보내심이 아니냐. 아멘. 금주의 암송구절은 우리의 시민권이 하늘에 있다. 천국 시민권입니다. 빌립보서 3장 20절입니다. Bài cầu tuần này là Philip tuần 1 câu 20 là quyền công dân trên thiên đàng. 다 같이 합독하겠습니다. 시작. 그러나 우리의 시민권은 하늘에 있는지라 거기로부터 구원하는 자 곧 주 예수 그리스도를 기다리노니. 아멘. 지난주 강단 말씀은 영적 전쟁 승리라는 제목으로 말씀 주셨습니다. Chủ đề tuần trước là chiến thắng trong cuộc chiến tâm linh. 누가 승리하느냐? Ai chiến thắng? 구원받은 하나님의 자녀가 승리합니다. Những con người của Đức Chúa Trời. 그리고 적, 즉 사단의 정체를 아는 자가 승리합니다. Người biết danh tính kẻ thù sẽ thắng. 그리고 절대 사명을 아는 자가 승리합니다. Ai biết rõ sứ mệnh tuyệt đối của mình sẽ chiến thắng. 서론적으로 마귀는 사람을 통하여 말씀 전파를 방해합니다. Hôm nay mơ bài là ma quỷ cản trở việc truyền bá lời Chúa của con người. 이때 성령의 인도를 따라 말씀에 순종하면 많은 사람을 그리스도께로 인도할 수 있습니다. Lúc này nếu bạn làm theo sự hướng dẫn của Đức Thánh Linh và vâng phúc lời Chúa, bạn có thể dẫn dắt nhiều người đến đấng Christ. 우리는 어느 길을 택할 것인가? Chúng ta sẽ chọn con đường nào? 우리는 세상을 두려워하고 사람을 두려워하면 우리가 복음 전하지 못하죠. Nếu mà chúng ta sợ thế gian và con người thì không thể truyền đạt được. 하나님은 그 세상 위에 계십니다. Đức Chúa Trời trên thế gian. 사단은 세상 임금 마귀지만 하나님은 모든 것을 초월하신 전능하신 하나님으로 바로 절대 주권자이십니다. Ma quỷ chinh phúc trên thế gian nhưng mà Đức Chúa Trời là tất cả toàn năng. 우리가 하나님 편에 서면 승리한다. Nếu mà chúng ta bền Đức Chúa Trời thì có thể chiến thắng được. 요한일서 3장 내용은 세 부분으로 나눌 수가 있습니다. Rằng thứ nhất đoạn 3 là có thể chia làm 3 phần. 1절에서 10절까지는 우리는 하나님의 자녀다. Câu 1 đến 10 chúng ta là con cái Đức Chúa. 그리고 11절에서 18절까지 서로 사랑하라 그랬습니다. Câu 11 đến 18 hãy yêu thương nhau. 19절에서 24절까지 하나님 앞에서 확신을 가져라. 19 đến 14 hãy tìm cây trước mặt Chúa. 예수님께서는 그 현장 사역하시면서 제자들을 현장으로 두씩 짝지어서 전도 현장에 보냈습니다. Chúa Giêsu sai từng gặp một môn đồ đi ra rao giảng tin mừng và 그때 주신 말씀이 너희가 사람들을 두려워하지 말라 이렇게 말씀하셨습니다. lúc đó thì Chúa Giêsu bảo là đừng sợ người ta. 그 말씀은 우리가 말씀을 순종할 때 박해가 올 수 있다. 거기에 속지 말라 그 얘기입니다. Khi mà bạn vâng theo lời Chúa thì sự bắt bớ chắc chắn sẽ đến. 우리가 현장에 전도자로 가면 불신앙할 일이 자꾸 일어납니다. Chúng ta đi vào thế gian thì có thể xảy ra được không thể tin. 또 사단의 방해하는 역사가 일어납니다. Với cả công việc của Satan diễn ra. 이 박해는 오히려 전도에 가장 좋은 문이 됩니다. Cuộc
bắt bớ này trở thành là cánh cửa tốt nhất cho việc truyền đạo. 그래서 우리가 기억해야 된다. Thì chúng ta phải nhớ 예수님도 박해를 받았습니다. Chúa Giêsu cũng bị bắt buộc. 하나님의 절대 주권 믿고 담대히 증거하라. Hãy dằn dĩ làm chứng. 사람들을 두려워하지 말고 생명의 주관자이신 하나님을 두려워하라. Đừng sợ người nhưng hãy kính sợ Chúa. 하나님이 허락하지 않으시면 참새 한 마리도 땅에 떨어지지 않는다고 말씀하셨습니다. Đức Chúa Trời phán rằng là không một con chim sẽ nào rơi xuống đất. 하나님은 우리 머리털까지 다 세고 계신다고 하셨습니다. Chúa đang đếm tóc trên đầu chúng ta. 끝까지 견디는 자가 승리합니다. Ai kiên trì đến cùng sẽ chiến thắng. 원수는 주로 집안에 있습니다. Hầu hết kẻ thù đều ở trong nhà. 집안 식구들이 복음에 핍박자가 되는 것이죠. Thế thì các gia đình là có thể bắt bớ được. 그는 처음 믿을 때 그렇지 이제는 이렇게 뿌리가 내려지면 오히려 다 함께 복음을 위해서 원내스가 되는 것이죠. Khi mà lần đầu tiên bắt đầu tin thì phát sinh như vậy, nhưng mà lâu dài thì không sao. 그래서 목숨을 얻고자 하는 자는 오히려 잃을 것이다. Ai muốn được mạng sống thì sẽ mất mạng. 그 반드시 전도자의 상급이 있다. Chắc chắn có phần thưởng cho việc trở thành. 선지자를 대접하면 선지자의 상급을 받습니다. Nếu bạn đối xử tốt với một nhà tiên tri thì bạn sẽ nhận được phần thưởng. 내가 보낸 자를 돕는 것은 나를 돕는 것이다. 그 얘기입니다. Tức là giúp đỡ những người tôi gửi giúp tôi. 하나님이 그런 상급을 주신다. 그 얘기입니다. Đức Chúa Trời cho phần thưởng là như vậy. 본론입니다. Thân bài 말씀 전파와 순종할 때 왜 박해가 일어나는지 그걸 알아야 되겠죠. số 1. Tại sao sự bắt bớ xảy ra khi chúng ta giàu rằng và vâng theo lời Chúa? 예수님의 제자 중에 베드로, 야고보, 요한 바로 그 세 명을 수제자라고 합니다. Theo môn đồ cốt Giêsu là có Gioan, Piero là Piero. 그 중에 베드로가 제일 앞장서서 나갔죠. Trong ba người thì Piero là bắt đầu làm. 그리고 베드로하고 요한은 항상 한 팀이 됐어요. Piero và Gioan là một đôi. 성전 미문에서도 안진뱅이 고칠 때도 베드로와 요한이 그렇게 한 팀이 됐죠. Theo cánh cửa nhà thờ thì cũng là họ là một đôi. 또 변화산에 갈 때도 항상 베드로, 요한, 야고보 그 세 명을 데리고 갔습니다. Khi mà lên núi thì cũng là Chúa Giêsu đi cùng là hai môn đồ. 예수님 부활한 다음에 물고기 잡으러 가자 해서 이제는 또 그 다시 옛날 직업 찾아서 갈 때도 베드로, 요한 한꺼번에 또 같이 둘이 갔습니다. Sau khi Chúa Giêsu phục sinh lại thì lúc đó thì cũng Chúa Giêsu đi cùng là Gioan và Piero. 그리고 예수님 부활했다 하는데 부활한 무덤에 찾아가는데도 베드로와 요한이 같이 뛰어갔습니다. Khi mà Chúa Giêsu phục sinh lại thì lúc đó thì hai môn đồ thì đi vào đợi. 누가 달리기를 더 잘했냐? Thì ai chạy tốt nhất? 요한이 달리기를 더 잘했어요. Gioan chạy. 그래서 먼저 도착해서 아내를 딱 보면서 들어가진 않고 있는데 베드로가 도착하니까 같이 들어가서 봤습니다. Thế khi mà Gioan thì đến trước nhưng mà không dám vào được thì Piero đến đó thì lúc đó đi cùng nhau. 그 베드로는 늘 어떤 면에서 보면 이렇게 막 앞장서서 갔지만 요한은 살펴보면서 갔습니다. Thì Piero cách là đi làm trước chủ động nhưng mà Gioan là rất là cẩn thận. 그만큼 요한은 생각이 깊은 사람입니다. Gioan suy nghĩ nhiều. 앞뒤 사방팔방 다 재고 다니는 사람입니다. Bắt trước tất cả suy nghĩ. 근데 이걸 누가 기록했느냐? 요한이 기록한 겁니다. Thì ai ký vào kinh thánh này là Gioan. 그러면서 그 전도 현장 갈 때도 이제 같이 갔었는데 이제 사람을 두려워하지 말라. 이제 그 내용을 다 들었겠죠. Khi mà đi vào hiện trường truyền đạo thì các môn đồ nghe thấy tất cả. 그러면서 오늘 13절에 보니까 형제들아 세상이 너희를 미워하여도 이상히 여기지 말라. 그건 당연한 것이다. 얘기를 했습니다.
Thế thì hôm nay câu 13 thì không cần sợ. 우리가 복음 전할 때 왜 박해가 일어나느냐? Tại sao chúng ta truyền giáo thì phát sinh bắt bớ. 마태복음 10장에 바로 예수님이 그 말씀을 주셨어요. Thì Matthew đoạn 10 thì Chúa Giêsu phán rằng như vậy. 10장 16절에 보니까 종교적인 이리떼들 때문에 일어난다. 그 말씀하셨습니다. Matthew đoạn 10 câu 16 nó xảy ra vì những con sói tôn giáo. 그래서 10장 16절에 보니까 보라 내가 너희를 보냄이 양을 이리 가운데 보낸 것 같도다. 그러므로 너희는 뱀같이 지혜롭고 비둘기같이 순결하라. 이렇게 말씀하셨습니다. Câu 16 này ta sai các người đi như chen giữa vớt xối, vì thế các người hái khôn ngoan như rắn và ngời thơ như chim bồ câu. 말씀 순종할 때 왜 박해가 일어나느냐? 불순종의 사람들 때문에 일어납니다. Tại sao phát sinh là bắt bớ khi mà chúng ta vâng phúc thì tại vì là không tin. 마태복음 10장 17절에 보면 사람들을 삼가라 그들이 너희를 공회에 넘겨주겠고 그들이 해당에서 채찍질하리라 그렇게 말씀하고 있습니다. Câu 17 hãy cẩn thận với đàn ông vì họ sẽ rào van hồi động và đánh bạt trong giáo đường của họ. 왜 박해가 일어나느냐? 불신 관원들을 통해서 일어납니다. Nó xảy ra thông qua các quan chức không tin. 18절에는 또 너희가 나로 말미암아 총독들과 임금들 앞에 끌려가리니 이는 그들과 이방인들에게 증거가 되게 하려 하심이라 그랬습니다. Câu 18 và vì lợi ích của tôi các bạn sẽ được đưa ra trước các thống đốc và các vị vua để các bạn có thể làm chứng cho họ và có dân ngoài. 오히려 핍박이 오는데 핍박하는 자들을 구원하기 위해서 하나님이 그런 걸 허용하시기도 한다 그런 뜻입니다. Mặc dù bắt vỡ nhưng mà là Đức Chúa Trời là chấp nhận là để nghiên cứu. 그리고 이방 종교 때문에 일어납니다. Nó xảy ra vì những tôn giáo. 오히려 그들에게 그 복음이 증거가 되게 된다. Thì là vì đó thì truyền đạo cho họ. 그리고 왜 자꾸 박해가 일어납니까? 불신 가족들 때문에 이런 핍박이 또 일어나죠. Tại sao nó xảy ra vì những thành viên trong gia đình không tin tưởng. 21절에 보면 장차 형제가 형제를 아버지가 자식을 죽는 데 내주며 자식들이 부모를 대적하여 죽게 하리라 이렇게 말씀하고 있죠. Câu 21 anh trai sẽ đưa anh trai đến chỗ chết và cha của anh ta sẽ giết con anh ta và con cái sẽ nói luận chống lại cha mẹ và khiến họ chết. 근데 중요한 것은 깊은 영적인 뿌리를 보면 복음을 막기 위한 사단의 역사가 그 속에 있습니다. Thế thì Satan là hoạt động để ngăn chặn phúc âm. 그래서 마태복음 10장 23절에 예수님께서 이 동네에서 너희를 박해하거든 저 동네로 피하라. 내가 진실로 너희에게 이르노니 이스라엘의 모든 동네를 다 다니지 못하여서 인자가 오리라. 그렇게 말씀하고 있습니다. Matthew đoạn 10 câu 23 và khi họ bức hại bạn ở một thị trấn hãy chạy trốn đến một thị trấn khác. Tôi thực sự nói với bạn rằng họ sẽ không đi qua tất cả các thị trấn của Israel trước khi con người đến. 그래서 박해가 올 때 당연한 것으로 여기면 됩니다. Thế thì bắt bớ đến rồi thì đó là tất nhiên. 그 두려워하지 말라. Thế đừng sợ. 하나님은 절대 주권 갖고 그 위에 계신다. Tại vì Đức Chúa Trời luôn luôn là với cùng chúng ta. 하나님이 허락하시지 않으면 참새 한 마리도 땅에 떨어지지 않는다. 걱정하지 말라. Nếu mà Đức Chúa Trời chấp nhận thì con chim vài trên trời được. 자, 두 번째입니다. 박해당할 때 기억할 것을 말씀하셨습니다. Này số 2, con nhớ điều gì khi bị bức hại? 예수님도 복음 때문에 박해를 당하셨습니다. Chúa Giêsu cũng bị bắt bớ. 감추인 것은 드러나게 되므로 두려워하지 말라 하셨습니다. Theo điều ân điển thì là không cần sợ. 막 우리가 막 억울하다 해서 막 분통하지 그러지 말고 막 화내지 말고 하나님 바라보면서 우리 영적 싸움 싸우는 것입니다. Mặc dù xảy ra bắt bớ nhưng mà chúng ta không cần bức minh thì tại vì Đức Chúa Trời với
그 더욱 담대히 믿고 전파하라. Thì dám tin tưởng và truyền đạo. 우리와 박해하는 자의 생명을 주관하신 오히려 하나님을 두려워하라 그랬습니다. Thế thì sợ Đức Chúa Trời. 마태복음 10장 28절에 보니까 몸은 죽여도 영혼은 능히 죽이지 못하는 자들을 두려워하지 말고 오직 몸과 영혼을 능히 지옥에 멸하실 수 있는 이를 두려워하라 이렇게 말씀하고 있습니다. Đoạn 10 câu 28. Đừng sợ kẻ giết thân thể mà không giết được linh hồn, nhưng thà sợ đấng làm cho mất được linh hồn và thân thể trong địa ngục. 그 이유는 참새 한 마리도 하나님의 계획과 손에 있기 때문에 하나님 허락하시지 않으면 한 마리도 땅에 떨어지지 않는다 그렇게 말씀하셨죠. Tại vì ngay cả một con chim sẽ cũng nằm trong kế hoạch của Chúa. 그래서 우리 생명의 중환자는 하나님이십니다. Thế thì chủ quản cuộc sống của chúng ta là Đức Chúa Trời. 마태복음 10장 3절에 보니까 너희에게는 머리털까지 다 세신 바 되었다 이렇게 말씀하셨습니다. Câu 30. Tóc trên đầu các người cũng đã đếm hết rồi. 그렇게 전도자를 세밀하게 붙드시고 함께 하신다. Thì Đức Chúa Trời luôn luôn cùng với tôi. 그래서 박해자 앞에서 우리가 하나님을 시인하면 또 이제 하나님도 하나님께 우리를 인정할 것이다 이렇게 말씀하셨습니다. Nếu bạn thừa nhận Thiên Chúa trước mắt kẻ bắt ở bạn, bạn sẽ được Thiên Chúa công dân. 마태복음 10장 32절 33절에 보니까 누구든지 사람 앞에서 나를 시인하면 나도 하늘에 계신 내 아버지 앞에서 그를 시인할 것이요 누구든지 사람 앞에서 나를 부인하면 나도 하늘에 계신 내 아버지 앞에서 그를 부인하리라 이렇게 말씀하셨죠. Câu 32 đến 33. Bởi đó ai sừng ta trả trước mặt thiên hạ thì ta cũng sẽ sừng họ trước mặt cha ta ở trên trời. Còn ai trói ta trước mặt thiên hạ thì ta cũng sẽ trói họ trước mặt cha ta trên trời. 그 마태복음 10장 22절에 보니까 또 너희가 내 이름으로 말미암아 모든 사람에게 미움을 받을 것이나 끝까지 견디는 자는 구원을 얻으리라 이렇게 말씀하고 있습니다. Câu 22. Các người lại sẽ bị thiên hạ ghen ghét vì danh ta, 6 ngày bền lòng cho đến cuối cùng thì sẽ được dỗi. 또 36절에 보니까 사람의 원수가 자기 집안 식구리라. 이게 처음에 예수 믿으면 이제는 그 색깔이 틀리니까 처음에는 그렇게 식구들이 핍박할 수 있다 그런 말씀이 있죠. Lần đầu tiên chúng ta bắt đầu tin Chúa, thế thì là hơi khác nhau chút xíu, cho nên là kẻ thù đang ở trong chính ngôi nhà của mình. 마태복음 10장 39절에 보니까 자기 목숨을 얻는 자는 잃을 것이요 나를 위하여 자기 목숨을 잃는 자는 얻으리라 오히려 이렇게 말씀하고 있습니다. Câu 39. Ai gìn giữ sự sống mình thì sẽ mất, còn ai vì có ta mất sự sống mình thì sẽ tìm lại được. 복음 앞에 생명 걸어라 그런 뜻입니다. Thế thì chúng ta phải tập trung vào phúc âm. 세 번째입니다. Số 3. 복음 전하는 자에게 반드시 상급이 있고 응답이 옵니다. Chắc chắn sẽ có phần thưởng và câu trả lời sẽ đến. 우리가 주님을 대신해서 가는 것입니다. Chúng ta phải đi thay thế Chúa. 마태복음 10장 40절에 보니까 너희를 영접하는 자는 나를 영접하는 것이요 나를 영접하는 자는 나를 보내신 이를 영접하는 것이니라 이렇게 말씀하고 있습니다. Câu 40. Ai giúp các người tức là giúp ta, ai giúp ta tức là giúp đấng đã sai ta. 반드시 상급이 있고 응답이 있습니다. Chắc chắn có phần thưởng, có phản hồi. 그래서 우리는 전도자의 그 축복이 어마어마하다. Thế thì phần thưởng của người truyền đạo rất lớn. 마지막 네 번째 베드로가 실수한 적이 있죠. Số 4 thì Piero là sai lầm. 근데 실수한 베드로도 또 다시 하나님 회복시키시고 다시 변화받게 하십니다. Mặc dù Piero sai lầm nhưng mà Chúa thì cung cấp nhân mạnh. 베드로가 언제 실수했습니까? Khi nào Piero sai lầm? 예수님 십자가에 달리기 전날 밤에 겟세마네 동산에서 기도하면서 예수님이 시험에 들지 않게 깨어 있어 기도하라. 근데 베드로가 그때 쿨쿨 잤거든요. Khi mà Chúa Giêsu lên núi thì lúc đó Giêsu phán rằng là Piero ơi thì cầu nguyện
tiếp tục nhưng mà lúc đó thì Phêrô là đang ngủ. 그러니까 영적으로 완전히 어두워진 겁니다. Thế thì mắt linh hồn thì bóng tối. 그러면서 예수님이 이제 로마 이제 그 군인들한테 잡혀가잖아요. 그때 멀찌감치 뒤에서 따라갑니다. Thế khi mà quận quận linh Roma thì bắt Chúa Giêsu, lúc đó thì Phêrô đi theo họ. 그때 예수님을 세 번씩이나 부인하게 됩니다. Lúc đó Phêrô thì ba lần là từ chối, 그냥 엄청 두려웠겠죠. tại vì rất sợ. 그래서 마태복음 26장 58절에 보니까 베드로가 멀찍이 예수를 따라 대제사장의 집 뜰에까지 가서 그 결말을 보려고 안에 들어가 하인들과 함께 앉아 있더라 이렇게 말씀하고 있죠. Matthew đoạn 26 câu 58, Phêrô theo ngài xa xa chỗ đến sân của thời cả thượng phẩm, bảo ngồi với các kẻ canh giữ đang coi việc ấy ra làm sao. 그때 마태복음 10장의 이 주님의 말씀을 망각하고 그때 예수님을 세 번이나 부인하게 됩니다. Lúc đó Phêrô thì quên mất lời Đức Chúa Trời thì trong Matthew đoạn 10 그러니까 두려워서 부인한 것이죠. vì rất sợ. 그때 베드로의 깨달음이 나옵니다. Lúc đó Phêrô là suy nghĩ. 마태복음 26장 75절에 보니까 이에 베드로가 예수의 말씀에 닭 울기 전에 네가 세 번 나를 부인하리라 하심이 생각나서 밖에 나가서 심히 통곡하니라 이렇게 말씀하고 있습니다. Matthew đoạn 26 câu 75, Phêrô nhớ lại lời Đức Chúa Trời Giêsu đã phán rằng trước khi gà gáy người sẽ chối ta ba lần. Đoạn người đi ra và khóc lóc cách đáng cay. 예수님께서 미리 말씀해 주셨어요. 이렇게 발을 씻어주고 성찬식하고 그 자리에서 바로 너희가 다 나를 떠날 것이다, 버릴 것이다. 그러면서 이제는 다시 회복할 수 있도록 그렇게 기도하라. 그러면서 베드로가 그때 뭐라냐? 저는 절대 주님을 부인하지 않겠습니다. 그렇죠. Khi mà lúc Chúa Giêsu là rửa chân thì lúc đó thì các môn đồ tất cả là đi chay, sẽ đi chay, nhưng mà là Đức Chúa Trời sẽ cung cấp là sức mạnh thì cho họ. 그러니까 나의 다짐도 안 된다 그 얘기입니다. Thế thì quy định của tôi cũng không được đâu. 나의 결심도 어느 날 무너진다 그 얘기입니다. Quyết tâm của tôi cũng sụp đổ. 너무 두려움 앞에서 나 자신도 모르게 그냥 불신앙으로 확 빠질 수 있다 그 얘기입니다. Tại vì trước mắt không tin cây thì lúc đó thì sẽ sụp đổ. 절대 부인하지 않겠습니다. 했더니 예수님 뭐라고 하냐? 네가 오늘 밤에 닭이 두 번 울기 전에 네가 세 번 나를 부인할 것이다. 아예 그것까지도 찝어서 말씀해 주셨어요. Khi mà Phêrô thì báo là Chúa ơi thì tôi không từ chối Chúa, nhưng mà là Giêsu phán là con cá thì báo thì lúc đó thì Phêrô sẽ từ chối. 그 옆에 늘 따라다니면서 세밀하게 세심했던 요한은 그것까지 다 기록해 놨어요. 그래서 그대로 성취된 것까지 다 기록했습니다. Lúc đó môn đồ Gioan thì sẽ ký vào cho kinh thánh. 베드로가 예수님을 세 번째 부인했는데 갑자기 꼭 끼요 새벽이 됐다는 얘기죠. 그래서 닭이 우는 겁니다. 그때 베드로가 깨닫고서 막 통곡을 하죠. 내가 예수님을 부인했구나. 그럼 통곡하게 되죠. 그것까지도 기록을 해서 절대 못 빠져나오도록 요한은 그렇게 세밀한 사람입니다. Trường hợp này thì con cá khóc 3 lần thì lúc đó thì Phêrô nhận ra được Phêrô thì không khóc nhiều. 그런데 두 달 후에 완전히 바뀌었어요. Nhưng mà sau 2 tháng thì thay đổi nhiều rồi. 그 베드로가 성령 충만해서 막 대중 앞에서 막 복음을 전하고 막 생명을 무릅쓰고 아예 그 죽이든지 살리든지 그거 초월해 갖고서 복음을 전했습니다. Sau 2 tháng thì Phêrô là đủ thành linh đời, cho nên là lúc đó thì truyền đạo cho nhiều người.
부활하신 주님을 목격하고 나서 힘을 얻었죠. Thì lúc đó thì môn đồ ấy thì nhìn thấy là Chúa Giêsu phục sinh lại thì nhận sức mạnh rồi. 그리고 오순절에 마가다락방에서 기도하다가 성령 충만을 받았습니다. Khi mà phong mắt thì lúc đó khi cầu nguyện thì nhận sức mạnh rồi. 그러니까 술 취한 사람처럼 된 겁니다. giống như rượu say. 술 취하면 담대하잖아요, 이렇게. Nếu mà say rượu thì rất là dũng cảm. 이제 성령에 취한 겁니다. 성령이 충만해져서 담대하게 그 많은 수천 명 앞에서 복음 전하고 막 영접 운동이 일어났습니다. Tức là đủ thành linh, cho nên là môn đồ ấy thì truyền danh được cho mấy nghìn người. 무엇이 베드로를 그렇게 변화시켰느냐? Cái gì sẽ thay đổi Phêrô ấy? 내 능력 갖고 안 되죠. Không phải năng lực của tôi, 바로 하나님의 능력입니다. năng lực của Chúa. 성령 충만했다 그랬습니다. đầy đủ Đức Thánh Linh. 예, 사도행전 2장 14절에 보니까 성령 충만한 베드로가 11사도와 함께 서서 소리를 높여 이르되 유대인들과 예루살렘에 사는 모든 사람들아 이 일을 왜 너희로 알게 할 것인데 내 말에 귀를 기울이라 그랬습니다. Theo câu 14 thì bây giờ Phêrô đứng ra cùng 11 sư đồ cất tiếng nói với chốn chúng rằng hỡi ngươi Chúa thì và mọi người tại thành Jerusalem. 그리고 36절에 보니까 그런즉 이스라엘 온 집은 확실히 알지니 너희가 십자가에 못 박은 이 예수를 하나님이 주와 그리스도가 되게 하셨느니라. 예수가 그리스도시다. 정확하게 복음 전한 것입니다. Câu 36 với cả nhà Israel khá biết chắc chắn Đức Chúa Trời đã tôn Giêsu nơi mà các người đã đóng đinh trên thập tự giá làm Chúa và Đấng Christ. 사단은 이 그리스도 말하지 못하게 하려고 그렇게 두려움 속으로 바로 베드로를 끌고 간 것입니다. Satan muốn Phêrô không nói phu con thì hướng dẫn vào bóng tối. 우리가 전도 현장 갔을 때 막 두려움이 오면 기억하시기 바랍니다. 너무나 중요한 응답이 있기 때문에 예비하셨기 때문에 사단이 나를 그 응답 받지 못하게 하려고 막 두렵게 하는 것이다. 그러나 하나님은 더 큰 능력으로 나와 함께 하신다. 생각하시기 바랍니다. Khi mà chúng ta vào hiện trường truyền đạo thì nếu mà chúng ta cảm thấy là rất sợ, thế thì như vậy nghĩa là có ứng đáp lớn Đức Chúa Trời chuẩn bị. 그래서 그 결과 많은 제자가 일어나고 교회가 탄생하였습니다. Kết quả là có nhiều môn đồ đứng dậy và mọi hội thánh là thành lập nhiều. 아마 베드로는 예수님을 3번씩 부인했던 그 날을 영원히 잊지 못하고 늘 새벽에 닭이 울 때마다 그 생각을 했을 겁니다. Phêrô không quên được thì con gái bà khóc. 너무 닭이 원망스러워 갖고서 치킨을 안 먹었다 뭐 그런 농담한 사람들도 있습니다. Thế thì nói đố là người ta thì không thích là gà rán. 그래서 이 말을 받은 사람들이 세례를 받으며 이날에 신도의 수가 3,000이나 더하더라. 41절에 그렇게 말씀하고 있습니다. Thế thì là những người ấy bên lòng giữ lời dạy của các sư đồ thì sự thông cộng anh em lễ bà bánh và sự cầu nguyện. 42절에 그들이 사도의 가르침을 받아 서로 교제하고 떡을 떼며 오로지 기도하기를 힘쓰니라. 그래서 교회가 탄생한 것입니다. Câu 42 và những người ấy bên lòng giữ lời dạy của các sư đồ thì sự thông cảm của anh em lễ bể bánh và sự cầu nguyện. 결론 맺고 말씀 마치겠습니다. Hôm nay kết luận. 이때부터 하나님의 절대 응답이 시작된다. Từ đó thì ứng đáp tuyệt đối thì bắt đầu. 그 우리 슬기 집사가 이제는 가면서 영어 통역이 없어졌잖아요. 그래서 그거 기도하다가 하나님께 기도 속에 하나님 깨닫게 하시더라고요. 통역팀을 만들자. 혼자만 하지 말고. 그래서 그때 제가 말한 것이 영어 우리 또 장로님, 그 다음에 중국어 사라, 그 다음에 일본어 우리 이춘덕 장로님, 그 다음에 베트남어
그리고 우리 지대원장님 드디어 오늘 베트남어까지 이제 통역을 시작하게 됐죠. 이렇게. Khi mà bạn Sergey truyền ở chỗ xa thì lúc đó thì tôi có nguyện trong lòng thì tôi muốn làm một một đôi là để phiên dịch. Thế thì tiếng Anh để tiếng Trung và tiếng Việt và tiếng Nhật. 그때는 뭐 베트남에 오려고 하는 것도 몰랐거든요. 근데 이제는 어쨌든 이걸 주물해서 통역할까 뭐 별 생각도 안 했는데 하나님이 아예 오게 하셔갖고서 이제는 이렇게 베트남어까지 통역하는 네 명이 한 통역팀이 딱 됐습니다. Lúc đó nhà gia đình Theo Han thì không trở lại không trở lại Hàn Quốc nhưng mà thì gia đình ấy thì trở lại rồi. Thế thì bây giờ là có phiên dịch. 그래서 다민족 선교할 수 있는 이 뜰을 갖춰가는 것입니다. Thế thì là chúng ta 이- phải làm khung 이- để là 이- dân tộc, 이방인의 뜰이죠. tức là khung dân ngoài. 그래서 만약에 일본 사람이 왔다 그러면 방을 가장 손님 대접하기 좋은 휴게실에 거기 모여놓고 거기 이제 일본어 예배실이죠. 그러면서 또 영어다. 영어는 지금 이제는 중고등부실에 그리고 베트남어다. 베트남은 어린이실에 그리고 중국어는 목양실에 그냥 꼭 칸 하나씩 차지하고 거기 하나 예배실이 되겠죠. 이 다민족 바로 복음화의 그런 하나님의 뜰을 갖춰 나가는 것입니다. Nếu mà người nước ngoài đến hội thánh này thì chúng ta là chia 4 phòng thì là tiếng Trung và tiếng Anh, tiếng Nhật, tiếng Việt. 바로 하나님의 절대 응답이다. Đó là ứng đáp là tuyệt đối. 하나님의 절대 목표가 보이게 하시는 것입니다. Đó là ứng đáp tuyệt đối và mục tiêu. 그리고 절대 응답이 옵니다. ứng đáp tuyệt đối sẽ đến. 절대라는 것은 하나님이 주시는 것이다 그런 뜻이죠. Nghĩa là tuyệt đối là Đức Chúa Trời cho. 그러면서 도전할 것이 보인다. chúng ta nhìn thấy được thách thức. 그래서 말씀 순종할 때 사람을 두려워하지 말고 그리스도의 증인 되시는 저와 여러분 되시길 그리스도 이름으로 축복합니다. Tôi nhân danh Chúa Christ chúng lại cho bạn để trở thành nhân chứng của Chúa Christ mà không sợ người ta. 기도하겠습니다. Cầu nguyện. 하나님 감사합니다. Cảm tạ Đức Chúa Trời. 다민족 복음화의 문을 여시는 주님을 찬양합니다. Cảm tạ Chúa thì mở cửa đa dân tộc. 세계 복음화의 중요한 뜰들이 준비되게 하여 주옵소서. Nếu mà chúng ta muốn chuẩn bị là khủng để mình yêu dối. 예수님의 이름으로 기도합니다. nhân danh Chúa Giêsu Christ. Amen. 아멘.